Yo guys, chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Thunderstorm Poker của mình. Trong video của ngày hôm nay, mình sẽ tiếp tục mang đến cho các bạn các trận đấu Go Bet to League thuộc khuôn khổ giải Great League Remix Cup. Với MVP team đó chính là Empoleon D-League. Hỗ trợ backline sẽ là Shadow Gligar và Mantine. Trong team lần này chúng ta sẽ có hai Pokemon Shadow đó chính là Empoleon và Gligar để tăng khả năng gây đam cho đối phương. Nói một tí về Core Breaker đối với team này thì mình cho rằng một số Pokemon hệ điện có trong giải đấu lần này như là Garventula và đặc biệt là Magnezone sẽ gây ra nhiều khó khăn cho team này, bởi vì cả Empoleon Shadow lẫn Mantine đều rất yếu đối với các Pokemon hệ điện. Một số Pokemon hệ đất và nước cũng có thể gây ra nhiều khó khăn cho team này như là Swampert hay thậm chí là Quagsire, đặc biệt là Shadow Quagsire, bởi vì các đòn Mud Bomb có thể đánh Super Effective lên trên Empoleon. Ngoài ra Aqua Tail hay là Stonette cũng sẽ gây ra nhiều khó khăn cho cả Shadow Gligar lẫn Mantine. Các trận đánh PvP ngày hôm nay được thực hiện và gửi đến cho mình bởi trainer Canadianta, cũng là một trainer mới xuất hiện gần đây ở làng PvP của Việt Nam nhưng có kỹ năng thi đấu tương đối là ổn áp. Cụ thể các trận đánh PvP của chúng ta sẽ diễn ra như thế nào? Mình mời các bạn đi vào nội dung chính của video ngày hôm nay. Ở trận đấu đầu tiên chúng ta có Shadow Empoleon đối đầu với Shadow Steelix. Một league tương đối là cân bằng, tuy nhiên sự cân bằng đó đã bị phá vỡ khi mà Shadow Steelix đi Thunder Fan thay vì Dragon Tail như thường lệ, và Kane đã phải ngay lập tức swap sang Shadow Gligar. Sau khi đã debuff Gligar thành công với đòn Psychic Fan thì đối phương đã tung ra Mantine, và trong hero rank này của Gligar thì một đòn Aerial Ace cùng với các đòn Wing Attack là quá đủ để có thể hạ được Gligar. Đòn Aerial Ace đầu tiên của Gligar đã đi trúng đích và tiếp tục là một đòn Shadow Aerial Ace đến từ Gligar và vẫn tiếp tục trúng đích. Có vẻ như Steelix đi Thunder Fan cũng là một trở ngại vô cùng lớn cho team này, bởi vì đòn Thunder Fan có thể đánh Super Effective lên trên Shadow Empoleon và đặc biệt là Double Super Effective lên trên Mantine. Kane đã quyết định tung ra Mantine để có thể tung một đòn Ice Beam kích lũy đối phương, và với việc đi Water Balls thì Kane hy vọng rằng sẽ vừa hạ được Pokemon cuối cùng của đối phương là Sableye, vừa có thể đánh Super Effective lên trên Shadow Steelix của đối phương. Đòn Foul Play đến từ phía Sableye đã lấy được siêu cuối cùng của Empoleon và đối phương đã chọn quay trở lại với Steelix. Và trong hero rank này của Steelix thì mình cho rằng đối phương chỉ việc siêu hai đòn Hydro Cannon, và bởi vì một đòn Water Balls là không đủ để có thể KO được Steelix ở hero rank này. Tiếp tục là một đòn Hydro Cannon và hy vọng rằng có thể lấy được siêu cuối cùng của đối phương. Đúng vậy, đã lấy được siêu cuối cùng của Steelix. Tuy nhiên có vẻ như là Steelix vẫn còn quá khỏe để có thể bị KO bởi một đòn Water Balls đến từ phía Mantine. Không, một đòn Water Ball lại là đủ để có thể hạ gục được Steelix. Tuy nhiên Mantine của chúng ta vẫn còn quá ít HP để có thể đánh bại được Sableye bên phía đối phương, và đối thủ đã lấy được game đầu tiên của game. Game đấu tiếp theo chúng ta tiếp tục có một highlight, đó chính là Excadrill, và Kane đã ngay lập tức swap sang Gligar để đánh tay đôi với Excadrill. Do cả hai Pokemon đều là Shadow nên chắc chắn đòn Rock Slide sẽ gây ra lượng damage cực kỳ lớn lên trên Gligar. Đúng như vậy, đã lấy được đến 60% HP của Gligar. Pokemon thứ hai của đối phương là Mandibuzz. Và trong tình huống này thì Gligar bắt buộc phải tung được hai đòn Aerial Ace trúng đích, và sau đó Empoleon mới có cơ hội clear game đấu này. Mandibuzz trong hero rank này có lẽ chỉ việc tung một đòn Foul Play, như vậy là đối phương đi Aerial Ace và Gligar vẫn không thể tung thêm một đòn Aerial Ace nữa. Và trong hero rank này của Mandibuzz thì mình cho rằng Kane không thể hoàn toàn farm down đối phương bởi các đòn Steel Wing mà bắt buộc phải thả một sạc move để có thể KO được Mandibuzz. Đúng như vậy, Kane đã bắt buộc phải ra một siêu để chặn đòn Rock Balls và hy vọng rằng có thể hoàn toàn farm down được Mandibuzz. Khi Excadrill quay trở lại, có lẽ như channel của chúng ta bắt buộc phải thả hai đòn Hydro Cannon liên tiếp để có thể hy vọng lấy được cả hai shield từ Shadow Excadrill. Đòn Hydro Cannon thứ hai đã lấy được shield cuối cùng của đối phương, và
Chúng ta được chứng kiến một pha swap ngay lập tức sau Mantine. Suy rất chính xác đòn Rock Slide. Và sau đây thì Pokemon cuối cùng của đối phương là Jellicent, cũng là một Pokemon tương đối là khó chịu đối với team này. Mantine và Jellicent đều đánh neutral lên lẫn nhau, tuy nhiên Jellicent vẫn có lợi hơn bởi vì đòn Shadow Ball sẽ gây ra damage lớn hơn rất nhiều so với Aerial Ace và cũng có damage by energy tốt hơn rất nhiều. Đây chắc chắn là Shadow Ball và nhiệm vụ của trainer Kane trong game đấu này đó bắt buộc là phải hạ được Jellicent, đồng thời tích trữ một lượng năng lượng đủ để Mantine có thể tung thêm một đòn Water Ball để đánh bại Excadrill, và có lẽ như trainer của chúng ta sẽ làm được. Đúng như vậy, Mantine đã tung được thêm một đòn Water Ball để kết liễu Shadow Excadrill và đem về chiến thắng trong game đấu này. Very good game. Chuyển sang game đấu tiếp theo, chúng ta có kèo Mirror giữa Shadow Empoleon và Normal Empoleon. Trong matchup này thì việc chúng ta đi Shadow hay là Pokemon thường cũng không quá quan trọng, mà sẽ phụ thuộc vào việc Empoleon nào có attack cao hơn để có thể tung ra hai đòn Hydro Cannon trúng đích liên tiếp. Như vậy là Kane đã quyết định down shield đầu tiên để có thể chặn được một đòn Hydro Cannon, và ở đòn Hydro Cannon thứ hai này anh ấy đã quyết định để cho đòn này đi qua mà không shield. Sau khi có được khoảng 2 đòn Hydro Cannon thì anh ấy quyết định tung đòn Hydro Cannon đầu tiên để có thể hạ gục Empoleon. Và Pokemon thứ hai của đối phương là Goodra, có thể đây là một team tương đối quen thuộc giải đấu này. Các bạn có biết hay không, đó chính là Empoleon và Double Dragon. Với một team Empoleon và hai rồng thì mình cho rằng Pokemon cuối cùng rất có thể là Shadow Dragonair hoặc là Shadow Dragonite. Đòn Power Whip đến từ phía Goodra đã đi trúng đích lên trên Mantine, nhưng tuy nhiên Mantine vẫn còn khá là khỏe và hoàn toàn có thể hạ được Goodra. Đối phương đã ngay lập tức swap sang Pokemon cuối cùng đúng như mình dự đoán, đó chính là Shadow Dragonair. Và trong hero rank này của Dragonair, Gligar bắt buộc phải xung trận, và có lẽ chúng ta bắt buộc phải, có lẽ như Kane bắt buộc phải thực hiện một cú catch Aqua Tail lên trên của Empoleon để có thể hy vọng giành được chiến thắng trong game đấu này. Đây chắc chắn là đòn Aqua Tail đến từ phía Dragonair, và Kane đã down shield cuối cùng để bảo vệ cho Gligar. Anh ấy đã ngay lập tức swap sang Empoleon để có thể catch đòn Aqua Tail thứ hai đến từ phía Dragonair. Matchup này sẽ rất là close các bạn ạ. Rất là căng thẳng. Tuy nhiên đối phương đã swap sang Goodra để hy vọng catch đòn Aerial thứ hai và tạo điều kiện cho Gligar sạc đầy một đòn Drift, và Drift chắc chắn sẽ KO được Shadow Dragonair trong hero rank này, để về chiến thắng cho Kane trong game đấu này. Very good game. Chuyển sang game đấu tiếp theo, chúng ta có một very good league, đó chính là Alola Ninetale. Đối phương ngay lập tức swap sang Gligar, và Empoleon sau khi thực hiện đòn Hydro Cannon này có lẽ sẽ ngay lập tức swap sang Mantine. Bởi vì Hydro Cannon đã lấy được shield đầu tiên nên Mantine sẽ có một matchup tương đối là dễ dàng với Shadow Gligar bằng cách chỉ việc thực hiện một đòn Water Ball trúng đích để giành được switch. Mantine là một Pokemon khá là trâu và phổ biến ở giải đấu lần này, và hoàn toàn có thể trang được hai đòn Shadow Aerial Ace từ Gligar rất nhẹ nhàng. Trước khi Gligar của đối phương kịp sạc thêm một Aerial Ace thứ ba thì Mantine đã quyết định thả đòn Water Ball. Cho nên Kane của chúng ta đã counting vô cùng chuẩn xác, và thậm chí Mantine của anh ấy còn thực hiện được thêm một đòn Water Ball trúng đích lên trên Alola Ninetale trước khi Pokemon này sạc được một đòn Weather Ball. Điều này tạo điều kiện cho Empoleon khi quay trở lại sẽ dễ dàng clear game đấu này, và Pokemon cuối cùng của đối phương chỉ là Poliwrath, là một miếng mồi ngon cho Shadow Gligar. Very good game, đối phương đã đầu hàng. Game đấu tiếp theo chúng ta lại có một kèo Mirror, đó chính là Empoleon đối đầu với Empoleon. Vì đối phương đi Empoleon có chỉ số cao hơn nên họ đã win CMB Shadow Empoleon của Kane. Trong matchup này, nếu như trainer của chúng ta ở lại thì anh ấy bắt buộc phải down shield để có thể giành được lợi thế league.
Còn không thì có lẽ trainer của chúng ta có thể cố gắng swap Lulix để tạo điều kiện cho Gligar hoặc Mantine vào và farm cho Empoleon của đối phương. Vẫn như thường lệ, trainer của chúng ta sau khi sạc được thêm 2 đòn Hydro Cannon hoặc là Drill Bait đã quyết định thả một sạc mu, và sạc mu đầu tiên lấy được shield của đối phương, và ngay lập tức anh ấy đã swap sang Mantine để catch đòn. Có lẽ đây là Drill Bait. Đúng như vậy, đối phương đã chơi rất chuẩn xác khi quyết định thả Drill Bait. Pokemon thứ hai của đối phương là Cresselia, và trong heo rank này của Mantine thì Cress bắt buộc phải thả ít nhất là 2 sạc mu để có thể hạ được Pokemon này, và các đòn Water Balls và Wing Attack tiếp tục gây ra những đam pressure rất khó chịu lên trên Cresselia. Trainer của chúng ta quyết định thả Water Balls thay vì 2 đòn Aerial Ace, và có lẽ như Cresselia cũng đã biết điều này nên cố gắng hoàn toàn farm down Mantine. Rất tiếc là trainer của chúng ta không kịp sạc thêm một đòn Aerial Ace, và điều này đã khiến cho Empoleon của anh ấy khi quay trở lại bắt buộc phải thả ngay lập tức một sạc ball để có thể KO được Crest. Tất cả hy vọng còn lại của anh ấy sẽ được dồn vào Gligar, và với việc đối phương cũng có một Shadow Gligar đi Apex Line thì đây có thể là một tình huống good game dành cho đối phương, bởi vì Gligar của đối phương đang có lợi thế về năng lượng. Tiếp tục là một cú catch rất tuyệt vời đến từ phía đối phương khi anh ấy đã catch được đòn Aerial Ace lên trên Empoleon. Đòn Aerial Ace đầu tiên đến từ phía Gligar đã lấy được shield cuối cùng của Gligar bên phía đối phương. Nhiệm vụ của đối phương đó chỉ là tung ra các đòn. Tuy nhiên, đối phương đã quá tham lam khi không quyết định thả Aerial Ace ngay lập tức để hạ Gligar và để bị trúng thêm một đòn Wing Attack đến từ phía Empoleon. Có vẻ như một tí lag đã diễn ra khi Gligar của Kane không kịp thả thêm một đòn Wing Attack, và điều này khiến cho anh ấy không thể bắt buộc cả hai Pokemon đều bị hạ gục, đem về một trận hòa rất đáng tiếc. Game đấu tiếp theo chúng ta có Cresselia Delete. Đây là một cú tiếc dành cho Empoleon. Những ngày nay thì Go Back to League đang diễn ra vô cùng lag và lag. Ở đâu cũng gặp lag các bạn ạ. Và có lẽ như Niantic vẫn không chịu fix các lỗi cơ bản diễn ra trong game, như là chậm thực hiện các space move, bị đông cứng, hay là thậm chí là Squid không tốn một turn. Điều đó khiến cho các trainer của chúng ta phàn nàn rất nhiều. Pokemon thứ hai của đối phương là Ninetale, và trong hero rank này của Ninetale thì Mantine hoàn toàn có thể tung một đòn Water Balls để kích liễu Pokemon này. Đây chỉ là Water Ball và Mantine không cần phải shield. Có lẽ tiếp tục một đòn Water Ball đến từ phía Ninetale, và Mantine vẫn còn cơ hội để có thể tiếp tục farm và tích lũy thật nhiều năng lượng. Sau khi có được 100% năng lượng thì anh ấy quyết định thả đòn Water Balls để hoàn toàn kích liễu được Ninetale, và Water Balls đã KO được Ninetale. Pokemon thứ ba của đối phương cũng là một Pokemon hệ lửa, đó chính là Typhlosion, và đối phương đã thực hiện một cú catch đi vào lòng đất khi quyết định quay trở lại với Cresselia và đã không thành công. Very good game cho trainer của chúng ta. Lại là một good league tiếp diễn, đó chính là Gustlaw, và đối phương đã có một câu trả lời tốt hơn cho Empoleon, đó chính là Ferroligate Shadow. Nhưng Kane đã chơi rất tỉnh táo và thực hiện một cú catch lên trên của Mantine, dù đó là đòn crunch thì cũng không gây ra được quá nhiều tổn thương cho Pokemon này. Như mình đã nói, bởi vì Mantine là một Pokemon cực kỳ trâu bò ở giải Greylist Remix. Đòn Aerial Ace của Mantine đã lấy được shield đầu tiên của Ferroligate. Nếu như đây là đòn crunch thì mình cho rằng Mantine vẫn còn sống, và đúng như vậy. Mantine vẫn thực hiện thêm một đòn Aerial Ace để có thể KO được Ferroligate của đối phương. Đúng như vậy, Ferroligate đã bị KO, anh ấy đã giành được Switch và giành được một shield advantage. Đối phương quay trở lại với Gustlaw, và Pokemon cuối cùng của đối phương chỉ là Charizard. Và với việc đang up quá nhiều năng lượng thì Empoleon hoàn toàn có thể kết thúc game đấu này cho Canadian Time bằng một thắng lợi. Drill Bait đầu tiên đã đi trúng đích, tiếp tục là một Drill Bait thứ hai, thậm chí có lẽ như là Charizard của đối phương vẫn chưa thể sạc đầy được một Shadow Ball. Đây chắc chắn là Shadow Ball hoặc là Surf,
Và điều này cũng không quá quan trọng bởi vì trainer của chúng ta vẫn còn đó một Gligar vô cùng khỏe mạnh và vẫn đang up một siêu. Anh ấy đã chọn tin tưởng 100% vào Gligar. Và với việc Gligar của Kane là Shadow thì anh ấy chỉ việc tung ra có lẽ là 3 đòn Airways là có thể hạ gục được Gustlord. Đòn Crunch đến từ phía Gustlord đã debuff thành công defense của Gligar. Điều này gây ra một tí khó chịu, nhưng hiện tại thì trainer của chúng ta vẫn đang up shield và có được một lượng HP tương đối là ổn để có thể hy vọng tung được liên tiếp 2 đòn Airways nữa kết thúc game đấu này. Airways thứ hai đã lấy được shield cuối cùng của đối thủ và Airways thứ ba chắc chắn sẽ KO Gustlord và KO Gustlord một cách dễ dàng để về chiến thắng trong game đấu này. Very good game. Chuyển sang game đấu tiếp theo, chúng ta có Mandibus Delete và đối phương đã ngay lập tức swap sang Shadow Feraligatr và như thường lệ trainer của chúng ta vẫn farm được 5 fast move và thực hiện một cú catch tuyệt vời lên trên Mantine. Và lần này thậm chí còn thành công hơn khi anh ấy đã catch được đòn Shadow Hydro Cannon. Trong hero rank này của Mantine thì bắt buộc Feraligatr phải thả liên tiếp thêm 2 đòn sạc mu nữa để có thể KO được Pokemon trâu bò này. Dù đây có là Ice Beam thì Mantine vẫn sống sót, tuy nhiên đó chỉ là Grunge và anh ấy đã quyết định dừng lại một tí để Feraligatr có thể hoàn toàn farm down được Mantine. Để Feraligatr gần như hoàn toàn farm down được Mantine và không tạo điều kiện cho Mandibus của đối phương có thể tích lũy quá nhiều năng lượng. Empoleon quay trở lại. Đối phương tiếp tục cố gắng farm và thả trên alignment, điều này tạo điều kiện cho Empoleon thực hiện đòn Hydro Cannon trước và đã lấy được shield của đối thủ. Trong hero rank này thì chúng ta có thể kỳ vọng vào việc trade shield so với đối phương và thực hiện một đòn Hydro Cannon để có thể kết liễu Mandibus của đối phương, bởi vì Empoleon vẫn đang có lợi thế dẫn khoảng cách rất xa về năng lượng. Đòn Hydro Cannon thứ hai đã lấy được shield cuối cùng của đối thủ và với việc anh ấy vẫn còn một Shadow Gligar khỏe mạnh ở backline thì có lẽ những game đấu này sẽ khó lòng thoát khỏi tay của trainer chúng ta. Tuy nhiên Pokemon cuối cùng của đối phương là Empoleon và với việc reset tất cả các sạc mu thì Empoleon hoàn toàn có thể tranh được 2 đòn Hydro Cannon từ Shadow Empoleon. Đối thủ đã quyết định chọn thả ngay một đòn sạc mu để có thể KO được Shadow Empoleon của Canadianta và điều này tạo điều kiện cho Gligar khi xung trận có thể hoàn toàn farm down Empoleon. Và ở hero rank này của Mandibus thì có lẽ chỉ cần một đòn Shadow Aerial Ace là đủ để có thể KO Pokemon này. Gligar hoàn toàn có thể tranh được thêm một đòn Dark Pulse nữa và đó là lý do đối phương đã đầu hàng. Rồi có game đấu tiếp theo chúng ta có một Halic, đó chính là Gigasby, một Pokemon cũng tương đối là ít gặp ở giải Remix lần này. Anh ấy sau khi farm đến 6 đã thực hiện cú catch tuyệt vời lên trên của Mantine và lần này anh đã catch được đòn Fire Punch. Pokemon thứ hai của đối phương là Shadow Granbull và nếu như Granbull không shield đòn Water Pulse thì chắc chắn Mantine sẽ dành switch cho Kane và Mantine đã làm được điều này. Đối phương đã ngay lập tức đầu hàng, nếu như mình không làm thì Pokemon cuối cùng của đối phương sẽ là Shadow Alola Ninetale. Một set đấu 4-1 rất tuyệt vời dành cho trainer Kane của chúng ta. Tiếp tục chúng ta có một Halic đó là Feraligatr Non-Shadow và với việc đối phương đi một Pokemon Non-Shadow Feraligatr thì Empoleon Shadow sẽ gặp tương đối là nhiều rắc rối bởi vì một đòn Drill Bait cũng không có thể gây ra áp lực bắt buộc Feraligatr phải shield. Shadow Drill Bait hy vọng rằng có thể lấy được shield đầu tiên từ đối thủ, tuy nhiên đối thủ đã quyết định không shield và trainer của chúng ta đã thực hiện một cú catch rất đỉnh nữa lên trên của Mantine. Đây chính là đòn Crunch và Crunch đã thành công debuff defense của Mantine. Pokemon thứ hai của đối phương là Cofagrigus và với việc Mantine đã bị debuff defense thì trainer của chúng ta bắt buộc phải thả đòn Aerial Ace ngay lập tức trước khi Cofag có thể sạc đầy đủ một đòn Shadow Ball. Ở hero rank này của Mantine thì một Shadow Ball có lẽ là quá đủ để có thể KO Pokemon này. Boom! Cofagrigus đã giành được switch, tuy nhiên với việc Empoleon vẫn còn tương đối là nhiều năng lượng thì trainer của chúng ta hoàn toàn vẫn có cửa chơi trong game đấu này. Dark Pulse đã lấy được shield cuối cùng của Empoleon
và Empoleon đã quyết định. Như vậy là cô Fabregas đã có thể có thêm được một chart move nữa, và đây là Shadow Ball đến trực tiếp lên trên Shadow Gligar, gây ra một lượng damage rất lớn. Cùng với đó là việc Pokemon cuối cùng của đối phương là Shadow Gligar, không, đó là Normal Gligar, thì có vẻ như đây sẽ là game over dành cho Kane. Gligar của đối phương đã win CMB và Aerois đã KO được Gligar của Kane. Empoleon quay trở lại, tuy nhiên Pokemon của Kane chỉ còn quá ít HP và hoàn toàn không thể tranh được một đòn Aerois đến từ phía của Gligar, và đối phương đã giành được game đấu này. Very good game. Game đấu tiếp theo chúng ta có một Horlick, đó là Ferrothorn. Dẫu cho các đòn Drill Bait là đánh neutral và Shadow Empoleon là một Pokemon có chỉ số attack rất cao, thì chúng ta vẫn còn phải có ít nhất đến 2 đòn Drill Bait. Cùng với đó là các phép move damage đến từ phía Steel Wing mới có thể hy vọng KO được Ferrothorn, bởi vì đây là một Pokemon rất trâu. Sau khi đòn Drill Bait đã đi trúng đích thì trainer của chúng ta quyết định thả thêm một đòn Drill Bait ngay lập tức để có thể ép được shield đầu tiên từ Ferrothorn, và đấy đã thành công. Kane đã quyết định swap sang Gligar Shadow để có thể catch chart move đến từ phía Ferrothorn, và đó là đòn Power Whip. Pokemon thứ hai của đối phương là Noctowl, cũng là một Pokemon rất ít thấy ở các giải Greyleaf và các giải cấp 1500 gần đây, từ khi đòn Sky Attack bị debuff. Đòn Aerois sẽ đi trúng đích và khiến cho Noctowl còn lại khoảng 60% HP. Và trainer của chúng ta đã quyết định quay trở lại với Empoleon và hoàn toàn có thể CMB Noctowl ở đòn chart move này. Tuy nhiên Noctowl đã chọn tiếp tục farm, và điều này đã tạo điều kiện cho Hydro Cannon đến từ Empoleon KO Noctowl một cách dễ dàng. Không biết đối phương sẽ tung ra Pokemon cuối cùng. Tuy nhiên đối phương đã quyết định chọn quay trở lại với Ferrothorn, và Ferrothorn với việc đang có quá nhiều năng lượng sẽ outpace Empoleon ở đòn này, nhưng đó chỉ là đòn Mirror Shot. Và Pokemon cuối cùng của đối phương cũng là một Pokemon hệ thường và bay khác, đó chính là P-Shock. Với việc Empoleon mang hệ thép và đang dẫn trước về năng lượng thì Kane hoàn toàn có thể tung được thêm một đòn Hydro Cannon đi trúng đích, và Hydro Cannon đã khiến cho HP của P-Shock còn lại rất ít. Dù đây có là Brave Bird thì mình cho rằng Mantine vẫn có thể sống sót rất khỏe mạnh sau đòn này. Brave Bird chỉ lấy được khoảng 65% HP của Mantine, và một đòn Aerois từ Mantine là quá đủ để có thể hạ low HP Ferrothorn của phía đối phương, đem về chiến thắng cho trainer Kane của chúng ta. Very good game. Các trận đấu PvP ở giải Greyleaf Remix Cup với MVP team là Empoleon, Gligar và Mantine của mình trong ngày hôm nay đến đây là kết thúc. Hy vọng rằng đây sẽ là một team sẽ giúp cho các bạn leo rank hiệu quả trong những ngày mà Greyleaf Remix Cup vẫn còn diễn ra. Nếu như các bạn thấy các team và các tips của mình đưa ra là hay và có hiệu quả, mình hy vọng rằng các bạn sẽ tiếp tục để lại cho mình một like, một subscribe, và đặc biệt là share các video của kênh Thunderstorm Pogo rộng rãi hơn. Điều này sẽ tạo động lực cho mình tiếp tục làm ra những video có nội dung và chất lượng cao hơn gửi đến cho các bạn trong thời gian tiếp theo. Chào tạm biệt tất cả các bạn.